Trên tay mình đang là em Keychron Q8 dán công thái học Alice Arisu. Thì thiệt ra mà nói á, từ khi mà bàn phím công thái học xuất hiện á, đã có rất là nhiều bạn inbox nói với mình là chị ơi chị hãy review em này đi, em nọ đi. Thì hôm nay nhân dịp Q8 về mình mới có cơ hội bóc hộp và review trực diện về em này. Nói như thế nào Tam? Thực sự ra là trong những cái giai đầu á, khi mà mình mới sử dụng á, mình phải rất là chật vật để mà thích nghi được với các bàn phím này. Bởi vì cái em này á, khi mà mới vừa sử dụng á, các bạn sẽ không quen. Đối với những bạn mà đã đánh được 10 ngón á, thì các bạn rất là thoải mái. Nhưng mà những bạn á, mà đánh được ít hơn 10 ngón giống như mình á, thì mình có cảm giác là bị lộn phím với nhau. Cũng giống như là những cái sản phẩm trước của nhà Keychron, mình đánh giá cao về cái chất liệu làm case. Nhà Keychron rất là chú trọng vào cái chất liệu này. Mình thấy là cây là CNC 2 mảnh, bằng nhôm cứng, aluminium khá là chắc chắn. Đây. Các bạn thấy đó, mặc dù là cái case bằng nhôm á, thì nó rất là nặng nhưng mà đổi lại là một sự chắc chắn và xịn sò ra hẳn. Hơn nữa là bộ keycap có một màu sắc trung tính. Thì theo như mình đánh giá là với layout cũng như là màu sắc này thì nó phù hợp với cả nam và nữ và rất là dễ sử dụng. Thì keycap của em Q8 này được làm bằng nhựa PPT double shot, cho nên là sẽ giảm thiểu được những cái vấn đề giống như là chống bám vân tay hay là bị bong chóc chữ trong một quá trình sử dụng. Có một cái điểm mà mình không thích ở bộ keycap lần này đó chính là tính hoàn mỹ của nó. Các bạn có thể thấy ở phía trong đây chúng ta còn gặp những cái lỗi khá là nhỏ. Mặc dù là nhỏ nhưng mà mình vẫn cảm thấy là khá là khó chịu. Với cái profile OSA có một chiều cao tương đối, các key được bo cong 4 góc và có một cái độ lõm ở phần đặt ngón tay nhất định. Mình cảm thấy khá là thoải mái khi mà đặt ngón tay lên để tapping. Ok, thì nhìn chung quy á, đánh giá về keycap á, thì mình thấy keycap của em này cũng khá là ổn. Tuy nhiên á, có một điểm mà mình cảm thấy nó rất là bất tiện là bởi vì những cái keycap này có dán Alice Arisu, cho nên là việc mà để mà mình tìm kiếm một cái bộ keycap để thay thế và custom nó lên nó rất là khó. Cho nên là vấn đề này thì mình nghĩ là cũng sẽ cần đâu đó một thời gian dài để các bạn kiếm được một bộ keycap phù hợp với bản thân của mình. Thì trên tay mình đang là phiên bản Gateron Swift Brown. Thật sự ra mà nói trước giờ khi mà sử dụng Keychron mình sẽ ưu tiên em Red hơn, bởi vì cái tiếng click của nó không quá vang, nó phù hợp với mình. Nhưng mà ở Q8 này mình phải khẳng định em Brown rất tuyệt. Lần này mình phải có một lời khen cho nhà Keychron rất là ưu ái và để ý vào cái trải nghiệm của người dùng khi mà họ đã sử dụng thêm double gasket mount, giúp cho cái bàn phím cũng như là hành trình phím của mình nó được êm hơn, nó được đầm hơn, nó không có bị vang. Cái tiếng click rất là dễ chịu luôn. Tuy nhiên có một điểm mà mình không thích là cái hành trình phím của em này nó có một cái gọi là kiểu như là một điểm khớp nhẹ, cho nên là mình cảm thấy là cái hành trình phím của mình khi mà nhấn xuống thì mình cũng cảm thấy một cái gì đó nó hơi gượng gượng tay thôi. Về phần LED thì mình chỉ thấy em này ổn thôi chứ chưa thật sự là xuất sắc.
Tuy nhiên là theo như mình cảm thấy á, là do em này case của nó được làm bằng chất liệu nhôm có màu đen. Những thứ mà mình nhìn thấy được từ phía trực diện của mình á, chỉ là những cái led được xuyên qua khe của những cái key thôi, cho nên là cái độ tản led của nó không có được đẹp. Ok, thì bây giờ mình sẽ chia sẻ về những cái công dụng của em này. Thì em này cũng giống như những cái bàn phím cơ khác vừa sử dụng cho hệ điều hành Windows và cả Mac. Ở trên đây chúng ta sẽ có một cái nút gạt để điều chỉnh, chuyển đổi hệ điều hành rất là tiện lợi. Bên cạnh đó hãng cũng kèm cho ta bộ keycap Windows để mà phù hợp của người sử dụng. Thì cái MV8 này được phát triển thêm phần mềm MVK trên VR, giúp cho người dùng có thể dễ dàng tùy chỉnh cũng như là thay đổi những cái phím tắt và phím nhấn răng phù hợp với công việc của mình. Một điểm mà mình vừa thích nhưng lại vừa không thích ở em này đó chính là dây Type-C. Hiện nay á, mình cảm thấy là những cái bàn phím cơ người ta sẽ ưu tiên sử dụng dây, không phải là dây mà là sử dụng kết nối bằng Bluetooth để mà không có bị vướng víu hay là phải mang theo một cái sợi dây nó rườm rà. Nhưng mà em này thì không có được hỗ trợ về Bluetooth, cho nên đó là một điểm trừ. Tuy nhiên ưu điểm của Type-C đó chính là bạn có thể kết nối một cách nhanh chóng và hạn chế những cái vấn đề giống như là nhiễu mạng hay là nhiễu kết nối. Chỉ cần bạn một cái cắm thôi là bạn có thể kết nối và sử dụng luôn. Thì trong tương lai á, mình mong á, là nhà Keychron sẽ phát triển thêm một cái kết nối không dây để vừa giúp cho người dùng hạn chế được cái độ nhiễu sóng mà lại hạn chế được cái vấn đề là dây rườm rà nữa. Ok, phần đánh giá và trải nghiệm sản phẩm của mình đến đây là hết. Cuối cùng là mong các bạn sẽ thả like và subscribe cũng như là comment những cái bàn phím hay là chuột gì đó mà các bạn cần review ở phía bên dưới để mình sẽ tìm hiểu và thu thập những cái thông tin cũng như là trải nghiệm sản phẩm và review lại cho các bạn. Cuối cùng xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.